tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái dây ngọc trai để mà các bạn có thể là đeo chéo, hoặc là các bạn có thể là cầm tay như thế này nè các bạn. Làm một cái dây quai sách ha, rất là dễ thương. Ở đây là mình có phối màu trắng, màu đỏ, màu hồng này các bạn, rất là bắt mắt luôn. Và các bạn có thể là làm mọi size ha mà chúng ta thích. Các bạn có thể là làm cái càng cua hoặc là cái khoen đê, những cái mối nối của mình nè các bạn nè. Nó không có bị mà quá thô á các bạn. Đây đó, những cái mối nối rất là nhỏ thôi ha. Đó các bạn, xem xong cái clip này là các bạn có thể là kinh doanh thêm cái mặt hàng dây quai ngọc trai, hoặc là tự thưởng cho bản thân mình một cái dây quai hết sức là xịn sò luôn á các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái clip này ha. Nếu mà các bạn thấy hữu ích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều, và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu làm nha. Rồi, như vậy là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình, ví dụ như các bạn cần cái loại mà càng cua thì chúng ta sẽ mua càng cua ha, rồi chúng ta sẽ nối giống như cái cọng này nè các bạn. Đó, càng cua ha. Rồi cái này là cái khoen đê để các bạn may trực tiếp vô trong cái túi của mình luôn. Khoen đê là cái này nè. Đó, các bạn cứ tự chọn ha. Còn ở đây hàng ngọc trai thì nó có rất là nhiều màu và nó có nhiều size khác nhau, thì các bạn có thể là thích cái hạt nhỏ, mình đeo hạt nhỏ thì mình làm hạt nhỏ, hoặc là mình phối làm sao đó cho nó đẹp ha các bạn. Cái hạt này là khoảng 6mm nè, còn cái hạt này là khoảng 8mm. Đó các bạn, khoảng 8mm nè. Thường á, mình làm đeo hoặc là mình làm cho khách á, thì là khoảng 8mm nha. Rồi mấy cái lớn như thế này nè các bạn, cái loại mà nó to như thế này nè, mình dùng để mình phối như thế này thôi. Thấy cưng á. Hoặc là các bạn có thể là may mấy cái, mình móc mấy cái túi lớn á các bạn, mình sử dụng cái này cho nó phù hợp cũng được nữa ha. Cái này là khoảng 10mm đó các bạn, mình đo là khoảng 10mm nè, mà không biết mình đo chính xác không thì các bạn cứ dựa theo cái shop mà người ta báo cái size đó, thì cỡ 10, 11 gì đó thì các bạn cứ lấy đi. Còn cái phần mà cái cọng dây để mà chúng ta làm nè, ở đây là mình làm hai cái ha. Một cái là cái cọng cô tông Việt Nam nè các bạn. Đó nè, cái sợi của cô tông Việt Nam. Cái này là mình chập 4 lại nè các bạn. Đó, chập 4 lại ha, để nên nó chắc chắn hơn thôi các bạn. Chứ chập đôi lại là mình thấy là đã được rồi. Nhưng mà chập đôi lại á thì cái túi mà nó dài á các bạn, thì nó sẽ có giãn nha. Còn nếu mà các bạn chập 4 á, thì nó đỡ giãn hơn. Còn cái thứ hai á, các bạn sẽ chuẩn bị cho cái phần mà dây này là cái đồ câu cá các bạn. Cái miếng cái cọng mà để mà chúng ta cái làm cái cần câu á, thì các bạn có thể là ra ngoài các bạn mua ha. Thường ở chỗ mình á các bạn, thì người ta sẽ kêu là dây dù á, thì các bạn cứ lấy cái loại mà dây mảnh như thế này nè để chúng ta làm. Còn không thôi là gấp đôi cái sợi này cũng được nữa nè. Tại vì cái này mình gấp đôi á, thì mình nghĩ là nó sẽ dễ hơn. Tại vì nhỏ quá mình chập đôi lại nó cũng lòng thòng tùm lum á các bạn. Nè, mình làm cái này nè. Đó, nhưng mà được cái là mấy cái này nó mảnh nè các bạn, nhìn nó không thấy luôn ha. Giống như mấy cái shop mà online mà người ta bán đó các bạn, thì chắc mình nghĩ là người ta cũng làm như vậy thôi. Ví dụ như các bạn làm á, thì mình không có bị mất tiền công á, mình tốn công một xíu ha các bạn, nhưng mà mình chủ động hơn trong cái việc mà chúng ta sẽ làm cái dây quai, và nó sẽ rẻ hơn á các bạn. Rồi sơ sơ như vậy thôi. Các bạn sẽ mua những cái cây kim khâu len á các bạn, mà loại nhỏ á. Cái này là cái loại dừa nè, chứ không phải là loại nhỏ nữa. Có cái cây kia nó nhỏ hơn nữa, xỏ mấy cái cọng dây dù này nè thì mình thấy nó im hơn nữa ha. Rồi mình xỏ qua mấy cái đầu này nè các bạn, nó cũng sẽ trơn tru hơn. Còn cái này nè các bạn thấy là 6mm, cái nó qua cái là khi mà mình
đưa cái cọng dây dù hoặc là đưa cái này vô nè, nó hơi chật á các bạn, cho nên là các bạn cứ lấy thêm những cái cây kim khâu mà nó nhỏ xíu đi ha, để mình xỏ được những cái hạt ngọc mà nó nhỏ như thế này nè, để mình làm cho nó im hơn. Còn cái này thì thoải mái rồi, cái này thì cái lỗ nó to hơn nè các bạn, đó cái lỗ nó to hơn thì mình xài được ha, may quá. Đó, vậy thì mình lên clip cho các bạn luôn ha, chứ không thôi mình quên mua á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị thước dây. Cái thước dây thì các bạn tùy theo size mà các bạn muốn. Ví dụ như các bạn muốn làm cái size ngọc trai cho em bé này, cho baby đi, mình làm cỡ 70-80 cm gì đó, mình sẽ, nếu mà chặt 4 thì các bạn sẽ nhân cho 4. Ví dụ như là các bạn sẽ làm 70 mà nhân cho 4 thì các bạn sẽ làm 280 cm. Mình sẽ cắt ra một cái đoạn sợi này nè, 280 cm, rồi mình cộng thêm khoảng là 20 đến 30 cm chiều hao gì đó, để mà mình làm từ từ rồi cái mình ốm nè. Rồi mình còn xỏ ngược lại nữa ha các bạn, xỏ ngược lại có một đoạn xíu Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thử cái size mà 25 cm này thôi ha. Rồi tại vì nhiều khi cái cách xỏ thì chiều dài nó giống nhau hết rồi các bạn, chủ yếu là cái mối nối của chúng ta thì mình sẽ phối cái màu trắng đỏ ha, và hạt ngọc trai nó chính giữa 5 hạt. Rồi như vậy là bây giờ mình sẽ chọn cái chúng ta dễ có nhất là cái sợi cô tông Việt Nam nè các bạn. Đây, và bây giờ mình làm 25 cm thì các bạn sẽ lấy là 25 mà nhân cho 4 á các bạn. Đây, 25 mà nhân cho 4, vậy là mình sẽ cắt ra một đoạn là 100 cm, mình cộng thêm 20 mm trừ hao nữa, mình sẽ làm cái cộng này là khoảng là 120 cm nha. Chập đôi xong rồi mới cắt nha các bạn. Rồi cái này các bạn cũng sẽ làm như vậy cho mình ha. Nè, kéo ra, các bạn cứ kéo cái này ra rồi các bạn sẽ ốm vô đó các bạn, nó có cái đợt kéo đó. Rồi các bạn cứ lấy thước các bạn đo, rồi các bạn chập tới chập lui sao mà cho đủ 4 cộng cho mình nha. Rồi như vậy là bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắt cái sợi cô tông Việt Nam này nha các bạn. Đây các bạn, cái này mình kỹ nè, cho nên là mình chập đôi lại để cho mình xách nó không có bị giãn luôn nè các bạn. Đó, chứ thường là mình sẽ làm một cộng này thôi, rồi xong cái mình cột luôn nha các bạn, để cho cái chỗ này nó mảnh hơn. Nhưng mà mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chập đôi như thế này để mà các bạn làm luôn nha. Đây, rồi các bạn sẽ xỏ qua cái càng cua này, rồi các bạn sẽ chia nó ra làm 2 phần bằng nhau. Đây các bạn, từ điểm này tới cái điểm này là 2 cái phần bằng nhau ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cột 2 cái phần này lại. Đây, các bạn sẽ cột nó, cột bình thường thôi các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cột nó lại. Sau khi cột nó lại chúng ta sẽ được một cái chỗ như thế này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ xỏ qua cho mình 4 cái cộng này ha. Đây, cắt cho nó đều nha các bạn. Chúng ta sẽ xỏ qua cái kim khâu len, làm 4 cộng này qua cái kim khâu len này luôn nha. Và bây giờ là mình đã xỏ xong rồi nè các bạn. Rồi các bạn sẽ xỏ từng màu ha, các bạn tự phối, hoặc là trắng không, hoặc là đỏ không, hoặc là màu hồng không cũng được hết nha các bạn. Ở đây là mình trắng hồng, trắng đỏ đi. Đây, trắng đỏ, xong rồi trắng đỏ tiếp tục. Rồi các bạn sẽ làm tới cái khúc giữa nha. Tới khúc giữa thì mình sẽ thay. Đó các bạn, đưa vô đây.
Rồi chúng ta kéo rút nó lại là chúng ta được một cái mối đầu tiên nè, rất là đẹp luôn ha. Đây mình đã làm được 7 cặp trắng đỏ rồi nè các bạn, 1 2 3 4 5 6 7 ha. Rồi bây giờ tới 5 hạt to. 3 4 5. Mấy cái đồ đựng này nè các bạn, mình đã có hướng dẫn ở kênh Mimi Handmade hết rồi đó. Các bạn có thể là chọn cho mình một cái đồ đựng để mà các bạn móc ha. Rồi bây giờ chúng ta qua đây, thì bên đây là đỏ trắng nha các bạn nè, đỏ trắng cho nó đẹp hơn ha, chứ không làm trắng đỏ nè, đỏ rồi tới trắng nha, làm 7 cặp giống hệt như bên kia, đỏ trắng rồi đỏ trắng. Rồi các bạn làm cho nó đồng đều nha. Rồi mình đã xỏ xong rồi nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ gỡ này ra ha. Rồi các bạn sẽ lấy cái càng cua còn lại, các bạn sẽ xỏ cái này qua, đưa 2 cọng qua trước nha, tại vì mình chập lại mà, giống hệt như bên kia các bạn. Đó, xong rồi các bạn sẽ cột lại cho mình giống hệt như lần đầu mà chúng ta đã cột như vậy đó. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành. Nếu mà các bạn thấy cột nó rút quá thì các bạn thả lỏng nó ra một xíu ha. Nè, chúng ta sẽ thả lỏng nó ra một xíu để cho nó có độ đàn hồi hơn ha các bạn. Giống như cái phần dây dù này nè, mình cột nó hơi siết quá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái việc này nữa ha các bạn. Rồi các bạn xỏ 2 cọng này qua cái kim khâu len nha. Sau đó là các bạn sẽ xỏ qua hướng bên này nè, xỏ vô mấy cái hạt ngọc này nè. Rồi các bạn sẽ kéo nó đi, kéo nó vô, xích vô trong ha. Rồi các bạn sẽ đưa luồn nó đi qua đây. Nó dướng á các bạn. Rồi bây giờ các bạn lại tiếp tục luồn nữa, luồn cho nó ra phía ngoài này luôn đi, hoặc là các bạn có thể là luồn qua phía bên kia luôn cũng được ha. Còn dài thì mình luồn dài, còn ngắn thì mình làm ngắn, không sao hết. Rồi mình sẽ luồn tới đây thôi, rồi mình sẽ cắt bỏ nó luôn nha. Rồi cọng tiếp theo các bạn cũng luồn y hệt cho mình ha, nhưng mà chúng ta sẽ làm cùng chiều với cái cọng này. Mình làm sao mà cho nó hợp lý, cho nó đẹp đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xỏ qua cái kim khâu len, cắt cho nó bằng đi. Mình đã xỏ bên đây xong rồi nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ xỏ qua ha. Mình xỏ vô cái kim khâu len á, tại vì mình xỏ qua cái kim khâu len nó hơi lâu á các bạn. Rồi các bạn sẽ làm cái cọng còn lại này ha, y hệt luôn. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong rồi nè các bạn, rất là dễ thương và chắc chắn đúng không các bạn? Rồi sau cái clip này là sẽ có một số bạn kinh doanh thêm cái hàng ngọc trai này ha. Chúng ta có rất là nhiều. Cái này là dây dù thì nó mảnh hơn, nhìn nó đẹp hơn ha các bạn. Nhưng mà đừng có rút quá giống như mình ha, rút quá giống như mình cái nó hơi bị trùng lại cái chỗ này nè. Rồi
Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái video này ha. Các bạn nếu mà cảm thấy video này hữu ích á, các bạn nhớ nhấn like video và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ mình xin phép các bạn là kết thúc video này tại đây nha. Bye bye.